Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 164, ngay khi Hoắc Vũ Hạo cùng mọi người tới Đấu Linh Thành thì nơi đây đã chìm trong biển lửa và hoang tàn. Rất nhanh, mang trong mình lửa hận ngút trời, Hoắc Vũ Hạo đã cùng mọi người dẹp tan đám hồn sư cùng hồn đạo khí của Nhật Nguyệt Đế Quốc. Đến khi mọi thứ đã qua, đám cỏ rác của Nhật Nguyệt Đế Quốc đã bỏ mạng thì mọi người mới dừng lại trong biển lửa nhìn toàn bộ cảnh tượng thê lương trong thành. Giờ khắc đó, Từ Tam Thạch chỉ có thể siết chặt tay, mắt nhìn toàn bộ người dân trong thành đang gào thét trong vô vọng, khiến hắn nổi giận. Ngay lập tức, hắn liền nói, Hoắc Vũ Hạo mau chóng đi, tìm đám người của Nhật Nguyệt Đế Quốc và quét sạch bọn chúng. Còn mình, Từ Tam Thạch liền dẫn theo Giang Nam Nam tới khu vực trung tâm của Đấu Linh Thành, nơi tụ tập của những nhân vật quan trọng nhất. Nghe vậy, Hoắc Vũ Hạo gật đầu, hắn và Đường Vũ Đồng lập tức rời đi, cả hai hóa thân thành những bóng ma trong đêm tối, bắt đầu cuộc đi săn đơn phương để hiệu quả, nhắm vào các hồn đạo sư của Nhật Nguyệt Đế Quốc đang phân tán để dọn dẹp chiến trường trong thành. Tiếp theo, trong bóng tối, Hoắc Vũ Hạo đã cùng Vũ Đồng tập kích, liên tiếp lấy mạng hơn 200 thành viên của các đoàn hồn đạo sư. Đến lúc này, đoàn trưởng Hoàng Long là Từ Thiên Nguyên và đoàn trưởng Tà Quân là Hạ Thiên Thần cuối cùng cũng nhận ra điều bất thường. Chúng lập tức ra lệnh tập hợp trên không trung để kiểm đếm quân số, bởi vì lúc này bọn chúng mới ý thức được là đã đụng phải cao thủ. Chúng liền hạ lệnh bật phòng ngự liên động và rút lui có trật tự. Cùng lúc đó, Từ Tam Thạch cùng Giang Nam Nam đã cùng nhau tiến sâu vào trong thành. Vừa đi, Giang Nam Nam cũng vừa siết chặt tay Từ Tam Thạch. Đồng thời, nàng cũng lẩm bẩm nói, dù thân phận của huynh có thay đổi thế nào, huynh vẫn là Từ Tam Thạch của ta. Dứt lời, hai người tăng tốc hướng về phía xa mà bay tới. Còn Hoắc Vũ Hạo, cậu cùng Đường Vũ Đồng liên thủ truy kích hai đoàn hồn đạo sư đang bỏ chạy, thề phải bắt chúng trả giá. Cùng lúc này, đối mặt với tuyệt cảnh Hoàng đế băng hà, các thành viên cốt lõi của Hoàng thất gần như bị tiêu diệt toàn bộ trung tâm quyền lực của Đấu Linh Đế Quốc hoàn toàn tê liệt. Quân phòng vệ và người dân Linh Đấu Thành rơi vào trạng thái rắn mất đầu và hoảng loạn tột độ. Ngay trong giây phút ngàn cân treo sợi tóc này, Từ Tam Thạch đột nhiên từ trên không trung xuất hiện cùng Giang Nam Nam rơi thẳng xuống mặt đất. Sau đó, trước ánh mắt của rất nhiều người, Từ Tam Thạch một mình tiến vào hoàng cung của Đấu Linh Đế Quốc. Khi cậu vừa tới, một người lính cất tiếng hỏi, người rốt cuộc là ai, từ đâu tới mà dám đi vào đây? Nghe vậy, Từ Tam Thạch lạnh lùng tiến lên. Ngay lập tức, trước ánh mắt của rất nhiều người, hắn đã công khai thân thế mình đã giấu kín bấy lâu. Thì ra, Từ Tam Thạch chính là con trai của công chúa tiền triều Đấu Linh Đế Quốc. Dựa vào huyết mạch hoàng thất chính thống này, Từ Tam Thạch với thân phận vương gia đã lập tức tiếp quản quyền chỉ huy, nhanh chóng tập hợp và tổ chức lại đội quân phòng vệ thành đang hoang mang lúng túng. Rất nhanh, Từ Tam Thạch không chỉ thiết lập lại trật tự phòng ngự trong thành mà còn xoa dịu rất lớn tâm lý hoảng loạn của người dân và quân thủ thành. Cùng lúc đó, Hoắc Vũ Hạo và Đường Vũ Đồng rất nhanh đã đuổi kịp hai đoàn hồn đạo sư kia. Toàn bộ quá trình tiếp theo có thể coi là một trò chơi mèo vườn chuột mang tính áp bức tâm lý và sức mạnh đả kích chiến thuật cực cao. Hoắc Vũ Hạo dùng hồn kỹ mô phỏng để giúp cả hai tàng hình hoàn hảo. Trong tình thế địch ngoài sáng ta trong tối, hai người họ như những bóng ma xuyên thoi trên chiến trường, từng viên pháo bạo liệt thỉnh thoảng lại từ những góc độ khác nhau bay thẳng vào lớp kiên bảo vệ của hai đoàn hồn đạo sư, nhưng chúng căn bản không biết kẻ địch ở đâu. Hồn đạo khí phòng ngự liên động luôn phải gồng mình duy trì ở trạng thái cường độ cao nhất. Hoắc Vũ Hạo cũng thật là cao tay, cậu muốn làm cho đối phương lúc nào cũng phải nơm nớp lo sợ thần hồn nát thần tính, cho đến khoảnh khắc sụp đổ vì không thể chống đỡ nổi. Điều này khiến cho hai đoàn hồn đạo sư trong cảnh lòng quân hoang mang, chỉ có thể luôn phiên nghỉ ngơi và tiến lên một cách chậm chạp. Đối mặt với kẻ địch vô hình này, đoàn trưởng Hoàng Long là Từ Thiên Nguyên rơi vào trạng thái bạo nộ, trong khi Hạ Hiên Thần thì duy trì sự bình tĩnh tương đối, cố gắng đối phó một cách lý trí. Tuy nhiên, cơn ác mộng của kẻ địch vẫn chưa kết thúc. Ngay khoảnh khắc sơ hở khi hàng phòng ngự của đối phương xuất hiện một chút lơi lỏng, Hoắc Vũ Hạo đã dứt khoát tung ra pháo phân giải cấp 9. Tia sáng khủng khiếp xuyên thủng trực tiếp lớp khiên liên động tưởng chừng như không thể phá hủy, oanh sát chuẩn xác lực lượng tinh nghệ của địch. Đòn đánh này trực tiếp khiến hai đoàn hồn đạo sư rơi vào hoảng loạn tột độ, ép chúng buộc phải dừng bước tại chỗ, bật trạng thái phòng thủ toàn diện để tiến hành chỉnh đốn. Hai bên từ đó chính thức bước vào một cuộc giằng co gay cấn. Cuối cùng, Hoắc Vũ Hạo không chỉ tiêu diệt Từ Thiên Nguyên và phần lớn thành viên của đoàn hồn đạo sư mà còn đổ tội thành công cho Thánh Linh Giáo, sau mầm mống cho sự trở mặt giữa hai thế lực khác ám này. Vậy thì liệu rằng tập tiếp theo sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Tập 165 Đấu La Đại Lục phần 2 đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại.